Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Không ai ngờ được, cơn mưa lớn này sẽ kéo dài cả năm. Kiếp trước tôi dựa vào kiến thức chuyên môn của mình, dẫn dắt mọi người thoát khỏi thảm họa mưa lớn. Tuy nhiên lại bị một nữ sinh viên đại học mà tôi có lòng tốt cứu giúp đâm chết đi và sống lại. Trở về trước cơn mưa, cô ta ướt hết cả người. Đến nhà tôi khóc và cầu cứu, tôi khóa trái tay nắm cửa. Nhà tôi chỉ sinh ra có một mình tôi, đừng gọi tôi là chị, nghe thật kinh tởm. Sấm sét bên ngoài cửa sổ, mưa không lớn cũng không nhỏ. Đã 6 tiếng rồi. Lý Ai có lẽ không ngờ tôi sẽ đóng cửa nhốt cô ta bên ngoài. Sau khi đứng ngơ ngẩn một lúc lâu, lại tiếp tục nhấn chuông cửa. Chị ơi, có phải chị tức giận với kết quả thi cuối kỳ lần này của em không được tốt có phải không? Em hứa với chị kỳ nghỉ nhất định sẽ ôn tập thật tốt mà. Lần sau tuyệt đối không có thất bại nữa đâu. Cô ấy nói nước mắt rơi xuống. Giọng nói nghẹn ngào. Chị ơi, trường học đã đưa ra cảnh báo lũ lụt rồi. Bạn học và bạn cùng phòng của em đều về nhà rồi. Em gọi cho bố mẹ em, nhưng họ không cho em quay lại. Trường học lại không cho em ở. Chị có thể cho em ở vài ngày có được không? Em sau này nhất định sẽ báo đáp chị mà. Trả ơn tôi. Bị chọc tức đến cười mất thôi. Kiếp trước tôi chính là tin tưởng lời nói của cô ta, mới luôn tài trợ cho cô ta vào đại học. Lại trước khi phòng báo lũ đến, cố ý gọi cho cô ta để cô ta đến nhà tôi trú ẩn, nhưng đổi lại là cô ta nhắn với khắp nơi trên mạng, nói nhà tôi có đồ dùng, có thuốc, nước, điện. Tôi là chuyên gia kỹ thuật môi trường, nghiên cứu nghề này lâu rồi, không thể tránh khỏi sẽ có cảm giác nguy hiểm. Bình thường thích tích trữ một số vật tư khẩn cấp, số lượng không nhiều, nhưng cư dân mạng hoàn toàn không tin. Cuối cùng bị Lý Ái hãm hại, rơi vào dòng nước lũ đang chảy mạnh. Bỏ những suy nghĩ đó đi, tôi vô cảm gọi điện thoại cho quản lý tòa nhà. Ngoài cửa Lý Ái còn đang ủy khuất rơi nước mắt. 2 nhân viên an ninh mặc đồng phục đã đến. Người phụ nữ này, chủ nhà 3601 khiếu nại cô quấy rối, mời cô hãy rời đi. Tôi không có quấy rối, đó là chị gái tôi. Thấy bảo vệ muốn đuổi người, Lý Ái đột nhiên dùng sức đập cửa. An ninh chỉ có thể cưỡng ép trục xuất cô ta. Khi bị kéo vào thang máy, tôi còn nghe thấy Lý Ái khóc giải thích. Tôi tắt video đi mà không có biểu cảm gì khác. Kiếp trước tôi cũng là lúc chết mới biết, Lý Ái không phải giống như bề ngoài thể hiện. Cô ta ghét tôi, hận tôi tại sao lại giúp nó học đại học. Kể từ khi được tài trợ, tại sao không cho cô ta thêm một số chi phí sinh hoạt? Những cô bạn cùng ký túc xá của nó, bất kỳ chiếc váy nào cũng là 2.000. Còn cô ta vẫn phải làm việc bán thời gian ở câu mọi chỉ nơi, để mua một bộ kem dưỡng ẩm tốt hơn. Nó nói tôi đã hủy hoại cuộc đời nó. Nếu đã như vậy, lần này cô ta mỗi tháng thậm chí cũng không còn 1.500 chi phí sinh hoạt nữa. Ngoài cửa sổ lại có tiếng sấm. Trái tim tôi bình tĩnh lạ thường. Mưa lần này chỉ là dự báo trước khi mưa lớn đến. Khoảng cách đến cơn mưa thực sự còn hơn nửa tháng nữa. Đủ rồi. Chắc chắn rồi. Sau cơn mưa suốt đêm, ngày hôm sau bầu trời quang đãng, cộng đồng vui mừng. Cơn mưa này cũng đúng lúc đấy. Mấy ngày trước còn nóng, người đều sắp nổ tung. Hy vọng mưa này có thể giúp chúng ta trải qua những ngày hè khắc nghiệt này. Vậy thì quá tuyệt rồi đấy. Tiền điện có thể tiết kiệm hàng trăm rồi. Tôi tùy ý liếc mắt một cái rồi tắt cuộc trò chuyện nhóm đi. Bắt đầu tích trữ rất nhiều đồ ăn và vật dụng mua sắm trên điện thoại di động. Năm trước tôi dùng một khoản phí nghiên cứu. Tôi mua một cái biệt thự ở giữa ngọn núi cao nhất thành phố để tránh bị phát hiện. Địa chỉ giao hàng, tất cả đều được điền vào căn hộ này. Cho đến tối mới từ từ chuyển đến biệt thự. Nhưng vừa đặt điện thoại xuống, điện thoại di động liên tục đổ chuông. Tôi mở ra xem. Trong video, Lý Ái ở đầu bên kia đang khóc. Đại ý chính là muốn nói, có một chị gái đã ủng hộ cô ấy trong nhiều năm, giờ nó đang học đại học. Chị gái này lại quay mặt không nhận người, không công nhận tài trợ. Lúc đầu chuyên ngành này đều là chị gái này bắt cô ta chọn, một học sinh nghèo ở thành phố, không có người thân. Đêm mưa, cô ta thành kẻ vô gia cư, muốn đi tìm chị gái này xin ở lại một đêm, nhưng lại bị đuổi ra ngoài không thương tiếc. May mà mưa tạnh rồi, có thể về trường học, nếu không cô ta sẽ chết trên đường mất. Cô ta ở trong video bình tĩnh nói ra một vài thông tin quan trọng của tôi, chỉ thiếu chút nữa là nói tên tôi thôi. Thực ra cũng gần như gọi tên tôi rồi. Cư dân mạng trong khu vực bình luận nhanh chóng nhận ra là tôi, vừa mắng tôi. Cái này cũng giống như quyên góp, đạt được danh tiếng tốt bằng cách tài trợ cho người khác, liền trở mặt không làm nữa. May mà có chút đầu óc có thể kiếm sống. Nếu không loại người này có thể phải là nhân viên phục vụ các món ăn trong nhà hàng rồi. Nếu tôi là cô, tôi sẽ nằm trước cửa nhà cô ta, xem cô ta có ra không. Sống trong một ngôi nhà đẹp như vậy mà vẫn làm chuyện này, không biết xấu hổ. Thành thật mà nói, nó làm tôi không nói nên lời. Lý Ái cho rằng chỉ cần mình tỏ ra yếu đuối, dùng áp lực của dư luận để ép tôi thỏa hiệp, tôi sẽ vì tương lai mà cúi đầu trước cô ta sao? Thật sự là xem thường tôi quá rồi.
Tôi tài trợ cho người khác cũng không phải muốn danh tiếng tốt, chỉ là đã từng dầm mưa, nên muốn tặng người khác một chiếc ông thôi. Nhưng bây giờ rõ ràng rồi, cái ông của tôi đã bị thứ vô ơn này phá nát rồi. Thích làm gì làm, tôi lời giải thích, cũng lời xuất hiện. Mưa sắp tới rồi, không ai sống sót sau thảm họa. Tôi phải chạy đua với thời gian. Chuyển phát nhanh sẽ sớm được gửi đến. Tôi đang bận lái xe, khi chuyển hàng đến biệt thự, điện thoại của lãnh đạo Viện Nghiên cứu Khoa học gọi đến. Tiểu Nguyệt, cái người Lý Ái đó rốt cuộc là chuyện gì vậy? Số công khai của viện chúng ta để lại tin nhắn đều đang mắng cô. Năm sau tôi sẽ chính thức nghỉ hưu rồi, thời gian này không thể để lại vết nhơ nào được. Lãnh đạo đã nói như vậy, tôi dù không muốn nữa cũng phải đồng ý. Sau đó tôi tiếp tục mua hàng, thuốc đang thiếu. Nếu mua nhiều, sẽ thu hút sự chú ý của các bộ phận liên quan. Tôi chỉ có thể dùng một lượng nhỏ thuốc của các cửa hàng xung quanh. Mua theo lô, mua xong tôi lái xe về nhà. Nhưng vừa vào cửa, bầu trời đã sấm sét. Chưa đầy 1 phút, bên ngoài đã chuyển từ mưa nhỏ sang dày đặc rồi. Mưa rất lớn, tôi hiểu đây là dự báo trước khi xảy ra thảm họa mưa lớn. Khi tôi chuyển đồ lên lầu, chuông điện thoại đột nhiên vang lên. Ta lấy ra xem, hóa ra là cô sinh viên đại học đã gài bẫy tôi ở kiếp trước. Đời trước tôi có lòng tốt tài trợ cô ta đi học đại học. Bây giờ tôi không muốn là người bị đối xử bất công nữa. Cô ta liền tung tin đồn tôi trên mạng, nói tôi cố tình không muốn quan tâm đến cô ta. Tôi đã mất kiên nhẫn, vẫn là nhận điện thoại. Chị ơi, sao chị lại chặn em vậy? Hôm đó tôi có chút ủy khuất mới lên mạng khiếu nại, nhưng chắc chắn không có ý phỉ báng chị đâu. Hiện nay trên mạng rất nhiều người đang mắng em, còn cho bố mẹ em biết nữa. Giờ họ điên cuồng gọi em, bảo em chủ động bỏ học và về nhà. Chị ơi, chị giúp em đi. Tôi lặng lẽ nghe tiếng khóc của cô ta, sau đó lạnh lùng hỏi cô muốn tôi giúp cô nơi thế nào. Lý Ái lập tức ủy khuất. Chị ơi, chị đăng video trên mạng để làm rõ cho em. Chỉ cần nói rằng em không tệ như họ nói. Một kẻ vô ơn có thể đâm sau lưng một nhà tài trợ. Những gì cô ta làm còn tệ hơn những gì bạn cùng phòng của cô ta kể. Mặt tôi vô cảm phản bác, thanh giả tự thanh. Nếu không khó chịu đến mức như vậy, tại sao phải vội vàng làm rõ? Tôi thấy cô là chột dạ trong lòng phải không? Tôi sẽ không giúp cô, tôi sẽ không trả lời điện thoại của cô nữa. Cô tự lo thân mình đi. Không đợi Lý Ái trả lời, tôi trực tiếp lạnh lùng cúp điện thoại. Bởi vì tôi cũng đã chặn số điện thoại di động mới của cô ta rồi. Cô ta điên cuồng đổi số, khủng hoảng tôi bằng tin nhắn. Trước khi tôi tắt máy, vô tình mở tin nhắn mới của cô ta. Tôi vất vả mới thoát khỏi mơ ngôi nhà ngột ngạt đó. Tôi sẽ không quay lại. Nếu tôi chết, đó là do chị ép buộc. Tôi chỉ thấy buồn cười. Tôi không ép chết cô ta. Chẳng nhẽ chờ cô ta tới hại chết tôi sao? Sau khi tái sinh tôi đã sớm đem mọi thứ trước trước sau sau đều tiến hành khôi phục. Cô ta muốn hại tôi ở nhà. Tôi liền mang theo mấy cái vali lớn đến tầng hầm để xe. Bởi vì bây giờ tôi đã sẵn sàng để đi đến biệt thự để trú ẩn rồi. Nhưng ngay khi tôi đặt vali trong cốp xe, có 2 cảnh sát đi về phía tôi. Xin hỏi bạn là Tiểu Nguyệt phải không? Rất lịch sự giải thích mục đích đến. Là tôi có chút ngơ ngác. Giờ tôi cần cô đi với chúng tôi để điều tra. Cho đến khi viên cảnh sát trước mặt nói xong với tôi toàn bộ quá trình, đầu óc tôi vẫn còn mông lung. Theo lời họ nói, là có người đem công nghệ nghiên cứu khoa học mới nghiên cứu ra, bán cho công ty tư nhân với giá cao. Kết quả là công ty tư nhân gặp tai nạn trong quá trình sử dụng, nhưng làm sao cũng không liên lạc được với người bán. Bởi vì tôi là chuyên gia kỹ thuật môi trường. Hơn nữa người bán lúc đầu dùng tên và thân phận của tôi, cho nên chỉ có thể đưa tôi về hỏi thăm. Nhưng bây giờ tôi đang ngồi đối diện với người mua. Hai bên đối mặt. Hắn không biết tôi cũng không biết anh ta. Sau một loạt các so sánh, xác nhận tôi không phải là người trong miệng người mua. Thực ra, tôi có thể đoán được đó là ai, nhưng tôi không có bằng chứng, không thể nói lý do nghi ngờ. Về lâu dài sẽ lãng phí rất nhiều thời gian. Bây giờ bên ngoài có sấm sét, mưa lớn đang đến, trong 3 giờ nữa. Nếu tôi không đến được biệt thự, có nghĩa là tất cả những nỗ lực trước đây của tôi đều vô ích. Tôi vội vàng đứng dậy hỏi, xin hỏi tôi có thể đi không? Theo quy trình thì không được. Nếu nghi phạm có thể lấy được chứng minh thư của tôi, có nghĩa là cô ấy và tôi phải biết nhau. Nhưng sau khi tôi liên tục nhấn mạnh thời tiết bất thường, tôi bắt buộc phải đi ngay. Viên cảnh sát thở dài, đứng dậy, cô chờ một chút. Tôi đi hỏi lãnh đạo thử. 10 phút sau, viên cảnh sát quay lại. Cô có thể đi, nhưng bởi vì bây giờ nghi ngờ của cô vẫn chưa được xóa. Cần hoạt động dưới sự giám sát của cảnh sát chúng tôi. Cô muốn về đâu? Tôi đưa cô đi. Có thể rời đi đã là kết quả tốt nhất rồi. Tôi không ngừng bước ra ngoài. Bây giờ trời mưa quá to, tôi sợ căn hộ sẽ bị ngập.
cho nên muốn về biệt thự của tôi ở sau núi. Nam cảnh sát nhìn tôi một cái không thể tưởng tượng được, lưỡng lự hết lần này đến lần khác, cái gì cũng không nói. Sau khi hỏi địa chỉ của tôi, lên điều hướng đến khu biệt thự. Tôi thường xuyên mở đồng hồ để tính thời gian, khoảng hơn 1 tiếng nữa chúng tôi có thể đến biệt thự. Đến lúc đó vẫn còn thời gian để tôi củng cố hệ thống phòng thủ của biệt thự. Mưa lớn này, gần 15 tiếng đồng hồ, nước sẽ tràn qua geyser. Hệ thống thoát nước của thành phố sẽ bị hỏng. Sau đó, hệ thống điện và hệ thống giao thông sẽ bị tê liệt. Lông mi tôi hơi run nhắm mắt lại. Gần như đã nhìn thấy sau khi mưa lớn đến, cảnh tượng xác chết trôi nổi trong dòng nước lũ. Đứng trước thiên tai, con người là nhỏ nhất. Ngay lúc này, điện thoại của nam cảnh sát đột nhiên vang lên, trực tiếp làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Anh ta kết nối tai nghe Bluetooth. Có chuyện gì vậy? Không biết bên kia nói gì. Hắn quay đầu nhìn tôi một cái sau đó mở miệng. Cô ta đang ở trong xe tôi sẽ hỏi ngay. Cúp điện thoại xong, anh ấy hỏi tôi, cô có biết Lý Ái không? Tôi gật đầu, tôi đã giúp cô ta đi học. Tài trợ gần 10 năm. Cảnh sát nam im lặng, tiếp tục hỏi tôi, vậy tại sao đột nhiên ngừng tài trợ? Tôi không biết làm thế nào để giải thích sự tái sinh của mình. Ben hỏi lại, cô ta làm sao? Cô ta tự tử trên livestream. Báo cảnh sát. Chúng tôi kịp thời đặt đệm khí ở tầng dưới, đã cứu mạng cô ấy. Chúng tôi đoán chắc chắn anh ta sẽ liên lạc với cô. Livestream tự tử, đúng là giống như những gì cô ta sẽ làm. Tôi lấy điện thoại ra. Quả nhiên là vậy. Lý Ái trong 10 phút trước đây đã gửi cho tôi 2 tin nhắn thoại. Sau khi tôi mở, giọng nói độc ác của Lý Ái phát ra từ điện thoại di động. Tiểu Nguyệt người cười đến cuối cùng mới là người chiến thắng. Những người ủng hộ chị có nghĩ rằng họ sẽ sống như chị không? Chị thông minh và chăm chỉ như vậy, cuối cùng không phải vẫn phải chết sao? Cuối cùng tất cả thành quả của chị đều sẽ trở thành của tôi. Nghe xong 2 câu này, nam cảnh sát mặt mày nhăn lại. Xã hội có pháp luật cai trị, cô ta dám nói những lời như vậy sao? Tôi cau mày và không nói gì, chỉ là liên tục xem tin nhắn của cô ta. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không đúng, nhưng lại không nói ra được. Sau đó trong suy nghĩ của tôi, xe cuối cùng cũng đến biệt thự. Mưa lớn đã 3 tiếng rồi. Khóa mật khẩu điện tử trên cổng biệt thự bị trục trặc, không sử dụng được. May mắn thay, tôi đã chuẩn bị 2 tay trước đó, đặt một chìa khóa dự phòng bên ngoài. Nhưng đợi tôi nhấc tấm thảm lên, lại không thấy chìa khóa đâu. Đột nhiên đèn trên tầng 2 của biệt thự sáng lên. Một bóng người xinh đẹp xuất hiện bên cửa sổ kính trong suốt. Tôi và nam cảnh sát nhìn từ dưới lên. Vừa vặn trên bầu trời có một tia sét trắng, chiếu sáng toàn bộ biệt thự. Dưới sấm chớp, tôi và Lý Ái 4 mắt nhìn nhau. Lý Ái nhìn xuống tôi như một người chiến thắng, với sự khinh miệt và thách thức trên khuôn mặt. Kiếp trước, tôi liều mạng đưa Lý Ái ra khỏi biệt thự bằng cách chèo thuyền, đưa cô ta tới chính là đây. Vừa mới đến không lâu, lũ quét bùng phát. Tường biệt thự của tôi đã được gia cố. Lũ lụt không thể sụp đổ, nhưng những ngôi nhà khác trong khu biệt thự đã bị ngập lụt dưới cơn lốc. Nhưng vì Lý Ái đăng tin về biệt thự trên mạng, trước khi dẫn đến lũ quét, những người khác trong khu biệt thự đều đến cầu cứu. Tôi không thể từ chối, chỉ có thể mở cửa cho mọi người vào. Bởi vì số lượng người quá nhiều, tôi không có đủ nguồn cung cấp. Họ nghi ngờ là tôi đã giấu đồ tiếp tế, không muốn chia sẻ. Thêm vào đó, Lý Ái ở một bên thêm dầu biến tôi thành mục tiêu. Bây giờ sống lại một kiếp, chẳng lẽ vẫn không thể thoát khỏi số phận của cái chết hay sao? Tôi tính thời gian, mưa thêm 1 ngày nữa, lũ quét sẽ bùng phát. Lý Ái chiếm trước biệt thự, chính là muốn đẩy tôi vào cảnh chết chóc. Nam cảnh sát cũng lo lắng, mưa này càng lúc càng lớn, bên ngoài cũng ngày càng lạnh. Biệt thự tạm thời không vào được. Chúng ta làm gì bây giờ? Tôi âm thầm liếc nhìn lên đỉnh núi, lại ngẩng đầu lên một lần nữa nhìn thấy Lý Ái ở đối diện. Lũ quét sắp bùng phát rồi, trước khi lũ quét đến, chúng ta phải lấy lại biệt thự. Nam cảnh sát nhìn tôi kỳ lạ. Cô không phải là đang đùa đấy chứ? Biệt thự của cô giống như từng đồng đất sắt vậy, dùng búa đập cũng không hỏng được. Làm sao mà cướp? Tôi mỉm cười. Biệt thự này đã được tôi tự tay cải tạo. Tôi biết hiểu về nó hơn bất cứ ai. Phía sau biệt thự có một cửa sổ bằng kính. Đối với trường hợp khẩn cấp, tôi chỉ lắp một cái thôi, khả năng chống nổ tương đối không mạnh lắm. Mặc dù đập vỡ kính rất đơn giản, nhưng tiền đề là không được để Lý Ái phát hiện, không được để cô ta chuẩn bị trước. Vì vậy, tôi đến chỗ nam cảnh sát thì thầm vài câu vào tai, bắt đầu cầm dụng cụ đập cửa. Chắc chắn rồi. Sau khi nghe thấy tiếng cửa, bên kia lại xuất hiện trước cửa sổ tầng 2. Cúi đầu nhìn chúng tôi, ngẫu nhiên mắng một câu, ngu ngốc. Tôi tiếp tục đập cửa, mà nam cảnh sát thì đi vòng đến phía sau biệt thự. Tiếng đập cửa lớn che giấu âm thanh mà anh ta đập vỡ.
Ngay khi tôi chuẩn bị tăng cường nỗ lực, đột nhiên nghe thấy một tiếng hét. Tôi hiểu ra, nam cảnh sát đã thành công rồi. Tầng 2 biệt thự, Lý Ái bị còng tay vào lưng ghế. Khi tôi vào, viên cảnh sát nhìn tôi, giơ điện thoại di động trong tay lên. Tiểu Nguyệt, hiểm nghi của cô đã được rửa sạch rồi. Mặc dù điện thoại của cô ấy đã xóa lịch sử trò chuyện, nhưng cũng có thông tin nhận tiền. Tôi sẽ đưa cô ta về đồn cảnh sát. Tôi ngạc nhiên, anh muốn đi sao? Mưa to quá. Tất cả đồng nghiệp của tôi đều được sắp xếp tạm thời để đi cứu hộ. Tôi phải quay lại chiến đấu cùng họ. Nhưng lũ lụt đang đến. Sớm muộn gì thành phố Dương cũng sẽ bị nhấn chìm. Anh về chỉ có đường chết. Sau sự im lặng ngắn ngủi của nam cảnh sát, mắt trở nên kiên định hơn. Cho dù là đường chết tôi cũng không do dự. Tôi không thể là một kẻ đào ngũ. Đầu mũi tôi cay cay, trong lòng bị sốc vô cùng. Trong thảm họa, tất cả mọi người đều đang nghĩ đến việc lo cho bản thân. Nhưng cảnh sát nhân dân chúng tôi không có ý định ích kỷ. Tôi vừa định nói, Lý Ái lại là người đầu tiên hét vào mặt nam cảnh sát. Anh có bị bệnh không? Nước đọng sâu như vậy. Mọi người đang chạy lên đồi. Còn anh thì trở lại thành phố. Anh muốn chết thì tự quay về mà chết. Đừng mang tôi theo. Nam cảnh sát ánh mắt lạnh lùng nhìn cô ta. Điều này không phụ thuộc vào cô quyết định. Bây giờ cô đang bị hoài nghi vào 2 vụ án. Phải quay lại với tôi. Ngay lúc này, bên ngoài, từ đỉnh núi vang lên tiếng gầm trầm lắng. Một cú sốc trong tim tôi. Không tốt, lũ quét đang đến. Nghe âm thanh, chỉ còn nửa giờ nữa là lũ quét đến. Hiện tại, điều ưu tiên nhất là phải đặt kính lên trước. Nhưng tôi và nam cảnh sát vừa đến cửa sổ đã cảm thấy sự kháng cự rất lớn. Bên ngoài trời đang mưa to, cộng với lũ quét, gió đã đạt cấp 7. Chúng tôi bị thổi bay gần như không thể di chuyển được. Nam cảnh sát bất đắc dĩ nói, không được, gió này mạnh quá. Chỉ có 2 chúng ta căn bản không làm được. 2 người thật sự không được. Nhưng tôi hơi bi quan. Bây giờ ai cũng gặp nguy hiểm, liệu có ai muốn giúp không? Tha cố gắng còn hơn là ngồi chờ chết. Tôi lại nhen nhóm hy vọng. Anh nói đúng. Tôi gõ cửa từng nhà, nhưng đổi lại đều là không ai trả lời, hoặc là không muốn giúp đỡ. Ngay sau khi tôi gõ cửa biệt thự thứ 6, cuối cùng cũng có người muốn giúp. Sau đó, hắn lại gọi mấy người bạn sống gần đây. Vì vậy, tôi nhanh chóng đưa người đi lắp kính, nhưng đến biệt thự lại phát hiện Lý Ái mất tích. Nhưng bây giờ tôi không có thời gian để phân tâm đi tìm cô ta. Tôi nhanh chóng phân công công việc. Mấy người đàn ông mạnh mẽ nhanh chóng chuyển kính đến bên cửa sổ. Nhưng lúc này, nơi xa lũ lụt đã gào thét. Người đàn ông gần cửa sổ nhất cũng nhìn thấy rồi. Anh ta đứng yên tại chỗ. Lũ lụt đang xuống. Tôi hét lên, nhanh chóng đặt kính vào dọc theo khe cắm thẻ. Mọi người nhanh tay chân lộn xộn di chuyển qua lại. Tinh thần của mọi người đều đến bờ vực suy sụp. Thấy nước lũ sắp tới, tôi đã tuyệt vọng nhắm mắt lại. Ngay lúc này, bên tai vang lên tiếng click. Kính được lắp hoàn hảo. Trong khi đó, nước lũ vừa đập vào tường. Đống nước cao hàng chục mét. Nhưng vì không thể phá vỡ bức tường và chuyển hướng từ 2 bên biệt thự, cũng may là báo động giả. Trên mặt mọi người đều lộ ra nụ cười.